Sài Gòn ngày xưa ông ô tình yêu ở từ những thế kỷ trước. Anh có thể làm những điều tuyệt vời. Bản thân họ chẳng thể nghĩ được Sài Gòn ngày xưa là những cuộc chiến nhưng không thể diễn về tình yêu. Có nhiều điều mà mình thiếu Sài Gòn ngày xưa. Từ sau tắt tiếng chập bóng bảy của cậu ba. Anh và em qua những khu thương mây sông ấp tấp nạp bị vô ra. Sài Gòn ngày xưa trên đường phố chuyện về ba và sau bảy. Nhưng vào cộng đôi đó như vụ ngồi ô thì tiếc sẽ tăng đầy mọi chuyện. Sài Gòn ngày xưa trời thu tim biết nhẹ đưa tạo áo của dài lông. Họ hẹn ở quán có nhỏ sau giờ tương học đó là điều ta mong. Sài Gòn ngày xưa vì mặt em đẹp như hồng ngọc của Đông Dương. Rồi chẳng nghĩ sĩ hồng mà trong đó ta quên những chuyện kể vật xưa. Sài Gòn là em anh là gia đình ông trong vòng tay ấm áp. Từ em đi về cho được công lý một kỷ đồng phục trong tâm thần. Sài Gòn ngày xưa bên anh và ta cùng hoàng nguyên nơi nhẹ hàng. Một chút kỷ niệm vị thời đẹp nhất anh để hậu quyền bảo vệ nhau. Những tiếng nói thiết tha là chuyện đời nhất của một đời người. Bao giờ cũng bắt đầu từ một nơi chỗ nào đó, một quê hương, một thành phố, một ngày tháng đã như nào.